dài nhất, rộng nhất và cao nhất. Bằng đấy thứ đã đủ nói lên rằng chiếc Hyundai i10 2021 đang là chiếc xe thuộc diện hấp dẫn nhất phân khúc. Nhưng chưa hết, ở bên trong các bạn sẽ có một phần đồng hồ tốc độ, nó lai điện tử, có cruise control, có kiểm soát áp suất lốp đi theo xe. Tất cả những chi tiết đó dường như nói lên rằng mẫu xe này sẽ chiếm lĩnh phân khúc hạng A. Tuy nhiên, mẫu xe hấp dẫn chưa chắc là mẫu xe bán chạy. Hãy nhớ rằng ở trong phân khúc này chúng ta có chiếc VinFast Fadin với mức giá cực kỳ hấp dẫn. Và bởi thế tôi muốn các bạn cùng chúng tôi dành một ít phút để nói về chiếc Hyundai i10 2021, chiếc xe được gọi là hoàn toàn mới. Và các bạn có thể thấy ở đây tương tự như phong cách của những chiếc xe hoàn toàn mới khác, chúng ta có một ngôn ngữ thiết kế rất mới. Các bạn sẽ rất dễ dàng phân biệt chiếc i10 2021 với thế hệ trước. Và bằng chứng về mặt thiết kế mới thì các bạn sẽ thấy ngay cái ngôn ngữ thiết kế mới nhất của nhà Hyundai xuất hiện ở đây. Chúng ta có một cái phần lưới tản nhiệt và nó mở rộng ra, to, chiếm gần hết phần đầu xe. Phần đèn chiếu sáng chính với tôi bây giờ cũng đã có một cái họa tiết mà nó mang màu sắc cầu kỳ đắt tiền hơn. Các bạn cũng sẽ nhìn thấy một cái chi tiết rất khác nữa của chiếc i10 2021 so với thế hệ trước. Đó là cái phần nắp capo, nó có thêm những cái đường khắc họa tạo ra cái sự chắc chắn dày dặn hơn cho mẫu xe cỡ nhỏ này. Tuy nhiên bằng đấy thứ thì vẫn chưa quá đủ để chúng ta quên đi hình bóng chiếc i10 cũ. Rõ ràng các bạn sẽ vẫn nhìn thấy ở đâu đó trong đây cái thiết kế của chiếc Hyundai i10 trước đây. Nhưng đó với tôi sẽ không phải là điểm trừ, vì dù sao đây cũng là một trong những mẫu xe giá rẻ nhất của nhà Hyundai. Cầu kỳ và đắt tiền hơn về mặt thiết kế, nhưng có rất nhiều anh em chia sẻ với tôi rằng họ khá nuối tiếc cho chiếc i10 2021 ở Việt Nam vì nó có một ngoại hình giống với chiếc i10 Nios ở thị trường Ấn Độ. Và bản thân tôi thì rất đồng ý với ý kiến này. Các bạn có thể đâu đó tìm thấy trên internet một cái kiểu hình của i10 ở châu Âu với phần lưới tản nhiệt vẫn là rất mở rộng, nhưng nó được tạo hình 2 tầng, tạo ra một cái cảm giác rõ ràng là thể thao hơn. Rồi phần đèn chiếu sáng ban ngày cũng được tạo hình đẹp mắt, cầu kỳ hơn là cái phong cách một dấu mở ngoặc đơn trên chiếc i10 2021 ở thị trường Việt Nam. Và tôi nhắc lại rằng đây vẫn là một chiếc xe giá rất rẻ thôi. Rất tiếc là tại thời điểm hiện tại thì tôi cũng chưa cập nhật được xem là chiếc i10 2021 sẽ có giá là bao nhiêu, nên chúng ta cũng sẽ khó có những cái cớ để than phiền về một số cái điểm mà thiết kế của i10 mới chưa thực sự là quá đẹp. Và chúng ta lại phải đặt nó trong cái bình diện là phân khúc xe hạng A hiện nay, thì với tôi đây có lẽ là một trong những thiết kế thuộc dạng hấp dẫn hàng đầu rồi. Bằng đấy chi tiết ở phần đầu thì sẽ không thể nào mà hấp dẫn bằng phần thiết kế la răng. Đây là một chi tiết với tôi là rất đắt tiền ở trên chiếc i10 mới. Các bạn có thể thấy rằng với kích thước 15 inch size lốp 175, mọi chi tiết nó đều khá là vừa vặn với phân khúc này thôi. Và đừng bạn nào đề cập tới chiếc i10 thị trường châu Âu với la răng 16 inch. Đó là một điều quá xa vời với Việt Nam vì đường xá của chúng ta không phù hợp. Còn thiết kế này, nếu các bạn đã được nhìn thấy chiếc i10 ở trên hình thì tôi tin là các bạn sẽ bị thuyết phục bởi một cái phong cách mà rõ ràng là tạo ra sự thanh thoát. Chiếc i10 vốn được thiết kế về mặt tổng thể, nó không có ưu tiên cái góc độ thời trang nhiều lắm, mà các bạn sẽ nhìn thấy yếu tố thực dụng nhiều hơn. Và đây, chính cái phần la răng này là điểm sẽ tạo ra cái kiểu thanh thoát dễ chịu cho chiếc i10. Các bạn cũng sẽ nhìn ra một cái phong cách thiết kế tổng thể mà không thể thay đổi được từ phần hông của xe. Đây là một cái phương diện mà nếu chiếc i10 này không đóng một cái la răng mới thì các bạn sẽ rất khó phân biệt phiên bản 2021 và trước đây. Tuy nhiên, điểm mà Hyundai họ thay đổi rất là ráo riết, rất là kịp thời với tôi chính là phần trụ C ở đây. Các bạn có một cái thiết kế mui bay, phong cách thiết kế đang được rất nhiều các hãng xe áp dụng lên mẫu xe của mình. Tiêu biểu thời gian gần đây thì các anh em có thể nhớ về chiếc Nissan Almera cũng được thiết kế mui bay từ nguyên bản, nhìn nó hấp dẫn hơn hẳn. Còn ở phần đuôi thì các bạn sẽ thấy, tôi tin là sẽ nhiều người đồng ý với tôi. Nếu các bạn nhìn từ góc độ mà tôi đang nhìn khoảng 3/4 phía sau thì phần đèn hậu của chiếc i10 2021 phiên bản hatchback sẽ rất giống với thiết kế của chiếc Honda Brio. Và điều đáng tiếc là các bạn sẽ không có một cái dải đèn LED rất đẹp mắt ở đây. Phong cách thiết kế đèn LED đẹp mắt, sắc nét và cuốn hút thì sẽ xuất hiện ở trên phiên bản sedan cơ. Chúng ta sẽ có lẽ dành khoảng một vài giây để nhìn cái hình ảnh của bản sedan thôi. Thứ mà khiến cho tôi cảm thấy vui vẻ và thích thú với chiếc i10 mới đó là cái phong cách mà các bạn nhìn thấy ở đây. Một cái đường gờ nổi rất to, nó nối liền hai cái phần đèn hậu. Với phong cách này rõ ràng là chiếc i10 kích thước thì đương nhiên là có nở ra với thế hệ cũ, nhưng bây giờ các bạn đã nhìn thấy nó một cái tạo hình mà cảm giác là bên trong rất rộng rãi. Thực tế thì chiếc i10 cho tới bây giờ, một chút xíu nữa tôi quên mất, đang là chiếc xe có chiều dài, chiều rộng và chiều cao tốt nhất phân khúc. Trục cơ sở thì nở ra thêm 25mm và nó cũng đang được xếp thứ nhì của phân khúc thôi, phía sau chiếc Toyota Wigo. Chi tiết mà các bạn đang nhìn thấy ở đây chính là camera lùi, một thứ mà tôi cho rằng Hyundai họ sẽ vẫn rất là đầu tư với một chiếc xe hạng A.
không có gì thay đổi quá nhiều so với thế hệ trước. Thực ra nếu mà sử dụng bằng cảm quan bằng mắt thì tôi cho rằng phần cốp của chiếc i10 cũng đã có vẻ được nới rộng ra, nhưng sẽ không thể nào là quá khác biệt được. Các bạn tưởng tượng được với một chiếc hạng A thì trục cơ sở nới ra đến 25mm là một con số tương đối lớn rồi. Bây giờ chúng ta sẽ dành thời gian để nói vào không gian bên trong, thứ mà i10 cũng rất thay đổi, và tôi tin nó sẽ là điểm mạnh để chiếc i10 có thể cạnh tranh được với chiếc VinFast Fadin. Bước vào trong nội thất, đương nhiên là các bạn sẽ vẫn thấy một cái phong cách quen thuộc của Hyundai khoảng mười mấy năm trở lại đây, đó là rất chiều chuộng người dùng. Các bạn sẽ nhìn ngay vào phần đồng hồ tốc độ ở đằng trước để thấy một cái kiểu phong cách thiết kế giữa analog và điện tử. Nó rất là xịn sò và cao cấp so với phân khúc hạng A. Ngay phía đằng sau thì chúng ta có cửa gió điều hòa, rồi các bạn có cảm biến áp suất lốp, cruise control. Trời ơi, không thể tin được là phân khúc hạng A có cruise control. Bằng đấy chi tiết thì vẫn chưa đủ đâu. Những gì mà Hyundai họ chiều chuộng người dùng ở đây các bạn sẽ thấy rõ ràng là cái phong cách thiết kế từ nội thất tổng thể, những cái đường nét về mặt da của ụ số, vô lăng, màn hình giải trí mới. Tất cả những chi tiết này đều đã được update theo phong cách của những người đàn anh đắt tiền hơn. Và bằng đấy chi tiết với một chiếc xe mà tôi dự đoán sẽ đâu đấy loanh quanh khoảng ngưỡng 400 triệu là một sự quá chiều chuộng người dùng. Và tôi đặc biệt đánh giá cao cái không khí đẹp mắt, sự hiện đại đặc biệt mà Hyundai i10 2021 mang tới. Nhưng chúng ta cũng sẽ phải quay lại với một cái bài toán căn bản của phân khúc A hiện nay, đó là chiếc VinFast Fadil, một chiếc xe cực kỳ hấp dẫn ở trong tầm giá, mà đặc biệt là nó còn đang thấp hơn các mẫu xe khác ở trong phân khúc một chút xíu nói về mức giá niêm yết. Và bởi thế thì để chiếc Hyundai i10 2021 thực sự là cạnh tranh được, tôi cho là chiếc xe này sẽ cần một bộ 6 loa chứ không phải 4 loa như hiện tại, và một phần điều hòa tự động nữa. Các cái chi tiết khác các bạn có thể thấy ở đây, với một chiếc xe hạng A thì chúng ta cũng sẽ không thể kỳ vọng là nó có da, có giả da được, tất cả sẽ vẫn chỉ là nhựa cứng thôi. Nhưng cái mà chúng ta phải đề cập đó là cái sự quan tâm tới cảm xúc của người dùng. Các bạn nhìn vào những cái chi tiết họa tiết mắt cáo được phổ ở trên táp ly, rồi trước mặt người lái, tất cả những cái chi tiết này nó đều mang tới cho chúng ta một cái cảm giác rất hài lòng. Các bạn thấy được rằng nhà sản xuất Hàn Quốc họ đang đầu tư trí tuệ vào đây để mang tới một cái mức độ thẩm mỹ cao hơn. Đặc biệt là phần cửa gió điều hòa nữa, các bạn cũng sẽ thấy phiên bản cao cấp có một cửa gió điều hòa mà cũng tương đối là đẹp mắt so với tầm tiền. Phần màn hình giải trí thì tôi tin là rất nhiều anh em sẽ than phiền, nó có một cái phong cách thiết kế và nhiều anh em gọi vui là bàn thờ. Nó cũng thực sự là không được quá tinh tế, nhưng nhắc lại là chúng ta đang tiếp cận một chiếc xe mà giá rất rẻ thôi, nên các bạn cũng sẽ không thể đòi hỏi được gì nhiều đâu. Ở đây thì màn hình phân giải tốt, tôi cho là thế, phản ứng nhanh, và các bạn có một số các cái chi tiết cài đặt vui vui như là phần chỉnh equalizer của bộ âm thanh. Tất cả những chi tiết đó với tôi là đã đủ ok rồi. Phần này tôi sẽ test sau và có lẽ sẽ confirm với anh em về cái chất lượng bộ loa của chiếc i10 sau. Nhưng nhìn ra thì có lẽ phân khúc xe hạng A cũng sẽ không thể đòi hỏi được gì nhiều hơn đâu. Bây giờ thì tôi sẽ dành thêm khoảng 30 giây nữa để thử cái không gian hàng 2. Các bạn có thể thấy là những chiếc xe hạng A thì chúng ta cũng sẽ lại không, tôi nhắc lại là không thể đòi hỏi được, đó là phần vô lăng. Nó sẽ không thể nào chỉnh được quá nhiều hướng, và nó sẽ chỉ chỉnh được gật gù thôi chứ không thụt thò. Với cái kiểu thiết kế này thì từ trước đến nay những chiếc xe cỡ nhỏ chưa bao giờ làm cho tôi hài lòng. Các bạn thể thấy là ngay với một người ngồi khá xa như tôi là các bạn cũng sẽ có một cái cảm giác là vô lăng khá bứ rồi. Còn anh em nào mà thấp thấp ấy, các bạn sẽ phải ngồi theo cái kiểu như này này, là cực kỳ mệt mỏi. Tôi rất không thích chi tiết này, nhưng biết làm sao được, một chiếc xe hạng A với mức giá rẻ có lẽ nó sẽ chỉ vậy thôi. Ok, bây giờ là thời gian cho hàng ghế thứ hai. Vâng, và đây là hàng 2 của chiếc Hyundai i10 2021 phiên bản hatchback. Anh em sẽ thấy một thứ có vẻ là đã thay đổi. Chúng ta vẫn có một cái không gian ngồi rất thoải mái, các bạn có thể thấy không? Không gian ở trên đầu tôi rất dễ chịu, mặt ngửa của lưng ghế cũng rất tốt. Với bằng này thứ thì cũng đã là ok rồi, nhưng cảm giác thôi, tôi chỉ có một cảm giác thôi, là không gian để chân của chiếc i10 dường như đã giảm bớt đi. Có vẻ như tôi cho là chiếc xe này đã bắt đầu đánh đổi một chút xíu về mặt thiết kế tổng thể để mang tới một cái không khí đặc hơn của những chiếc xe cao cấp, nhưng đâu đấy thì chúng ta sẽ lại bị mất phần không gian. Đây với tôi là một điểm thực sự là phải nói rất đáng tiếc, vì chiếc Hyundai i10 rõ ràng có lợi thế cực kỳ lớn khi đặt cạnh chiếc Fadin ở mặt không gian, nói thế hệ trước. Còn bây giờ thì nó không còn quá rõ rệt nữa, và bởi thế để cạnh tranh được, i10 2021 sẽ cần gì? Một phần động cơ chạy ấn tượng hơn, thích thú hơn, và một khả năng cách âm tốt hơn. Bây giờ chúng ta sẽ nói tới phần động cơ.
Ở dưới nắp capo chúng ta sẽ có động cơ 1.2 và rất tiếc là theo thông số của Hyundai công bố thì động cơ này thậm chí còn yếu hơn động cơ 1.25 trước đây cơ. Và ngay lập tức thì các bạn sẽ đặt cạnh động cơ này với chiếc 1.4 của VinFast Fadil và thấy đã bắt đầu có gì sai sai ở đây. Cuối cùng thì chúng ta sẽ vẫn phải quay lại một bài toán rất là kinh điển thôi, đó là cạnh tranh về giá. Chiếc i10 thế hệ mới với rất nhiều các cái trang bị mới, thiết kế mới và động cơ thì yếu đi một chút. Vậy tôi sẽ vẫn nhắc lại một cái cán cân rất quan trọng mà VinFast Fadil đang nắm giữ, đó là khả năng cách âm tốt và một cái năng lực vận hành cực kỳ chắc chắn. Đó là những điểm mà chúng ta sẽ buộc phải khám phá trong một video vận hành cơ. Còn ở khuôn khổ của bài Work Around thì tôi tin đó là tất cả những cái thông tin mà anh em quan tâm về chiếc Hyundai i10 2021. Một vài giây cuối cùng thì có lẽ chúng ta sẽ dành để nhìn lại chiếc xe này, nhìn lại cái phong cách thiết kế mà nhiều bạn gọi là Ấn Độ chứ không phải là châu Âu.